Bệnh viện Nhi Trung ương với lịch sử phát triển hơn 50 năm đã và đang là bệnh viện tuyến đầu của cả nước về chuyên ngành nhi khoa. Song song với sự phát triển của bệnh viện, khoa dược không ngừng đổi mới, cải tiến chất lượng nhằm đảm bảo nhu cầu khám chữa bệnh của bệnh nhân. Đội ngũ nhân sự của khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương bao gồm 46 dược sĩ, trong đó có 15 dược sĩ có trình độ từ đại học trở lên. Với đội ngũ dược sĩ trẻ, nhiệt huyết và trách nhiệm, khoa dược đã và đang cố gắng từng ngày để đóng góp vào công tác khám chữa bệnh của bệnh viện. Hoạt động của khoa dược là sự phối hợp nhịp nhàng của các bộ phận sau. Bộ phận kho và cấp phát được sự quan tâm sát sao của ban giám đốc. Hệ thống kho và cấp phát thuốc tại khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương được đầu tư trang thiết bị hiện đại, đồng bộ, đáp ứng tiêu chuẩn thực hành tốt bảo quản thuốc, đảm bảo các điều kiện chặt chẽ về bảo quản thuốc và sinh phẩm y tế. Hệ thống kho không ngừng cải tiến chất lượng, phối hợp cùng dược lâm sàng trong việc phát hiện và ngăn ngừa các rủi ro liên quan đến sử dụng thuốc. Đội ngũ dược sĩ cấp phát thuốc năng động, trách nhiệm, đảm bảo quá trình phân phối thuốc được trơn tru từ khoa dược tới trên 50 khoa phòng trong bệnh viện. Bộ phận nhà thuốc. Hệ thống nhà thuốc của Bệnh viện Nhi Trung ương được đầu tư hiện đại, đảm bảo phục vụ 24/7 cho hơn 2.000 lượt khám chữa bệnh mỗi ngày. Bộ phận nghiệp vụ dược. Bộ phận nghiệp vụ dược quản lý hệ thống văn bản trong khoa dược, bao gồm các công văn, hệ thống quy trình hướng dẫn và các hồ sơ về hệ thống, trang thiết bị trong khoa. Phòng nghiệp vụ dược là nơi phụ trách một số công việc chính của quá trình đấu thầu thuốc. Đây cũng là đầu mối về công tác quản lý chất lượng cho toàn bộ khoa dược, là một bộ phận của mạng lưới quản lý chất lượng toàn bệnh viện nhằm đảm bảo chất lượng hoạt động của khoa. Các dược sĩ trong phòng nghiệp vụ dược cẩn thận, tỉ mỉ, luôn đổi mới sáng tạo, ứng dụng công nghệ thông tin trong việc quản lý văn bản nhằm tối ưu hóa hoạt động, sẵn sàng tham mưu cho lãnh đạo khoa trong các hoạt động quản lý. Bộ phận pha chế. Với đặc thù là bệnh viện chuyên ngành nhi khoa, khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương được đầu tư trang bị các phòng pha chế vô trùng hiện đại, tự động hóa, đáp ứng các tiêu chuẩn dược điển Mỹ về phòng pha chế tập trung. Hệ thống phòng pha chế bao gồm phòng pha chế dịch dinh dưỡng đường tĩnh mạch, phòng pha chế thuốc độc tế bào và phòng pha chế thuốc uống, thuốc dùng ngoài. Bằng sự quyết tâm của mình, ban lãnh đạo khoa đã dày công tìm hiểu, nghiên cứu y văn, kết hợp các chuyến công tác khảo sát hoạt động pha chế tập trung tại các bệnh viện trên thế giới, từ đó đề xuất và lên kế hoạch xây dựng các phòng pha chế. 2 phòng pha chế vô trùng được xây dựng một chiều với mức độ sạch tăng dần từ phòng chuẩn bị qua phòng đệm, phòng pha chế và cao nhất trong tủ pha chế. Hệ thống lọc khí HEPA và hệ thống duy trì áp suất chênh lệch giữa các phòng đảm bảo mức độ sạch trong quá trình hoạt động. Các thông số kỹ thuật của hệ thống phòng pha được kiểm tra định kỳ. Phòng pha chế dịch dinh dưỡng đường tĩnh mạch được trang bị máy pha chế tự động, giúp pha chế chính xác và hạn chế sai sót trong quá trình pha. Để vận hành hệ thống phòng pha chế trơn tru, các dược sĩ phụ trách phòng pha chế được đào tạo, trang bị các kiến thức chuyên sâu, tham gia vào công tác xây dựng quy trình và hướng dẫn công việc trong phòng pha chế. Hệ thống quy trình và hướng dẫn hoàn chỉnh, ứng dụng công nghệ thông tin và nhấn mạnh vai trò của công tác kiểm tra chéo, hạn chế sai sót trong suốt ca pha chế. Các dược sĩ pha chế được đào tạo bài bản, tuân thủ nội quy, đảm bảo an toàn trong quá trình pha chế và sử dụng thuốc trên người bệnh. Bộ phận dược lâm sàng, thông tin thuốc. Là một bệnh viện tuyến cuối về nhi khoa trên cả nước, công tác dược lâm sàng tại Bệnh viện Nhi Trung ương rất được quan tâm, chú trọng. Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc, hoạt động dược lâm sàng đã được đẩy mạnh và phát huy trong những năm gần đây. Các dược sĩ lâm sàng trẻ, năng động, ham học hỏi đã và đang triển khai nhiều hoạt động khác nhau. Hoạt động thông tin thuốc và cảnh giác dược. Các dược sĩ lâm sàng trả lời, giải đáp các thắc mắc về các vấn đề sử dụng thuốc cho nhiều đối tượng khác nhau, từ bác sĩ, điều dưỡng cho tới người bệnh, ghi nhận và báo cáo các phản ứng có hại của thuốc, sai sót y khoa. Các câu hỏi thông tin thuốc gia tăng cả về số lượng và chất lượng, cùng với các bản tin thông tin thuốc được xuất bản định kỳ 2 số một năm, mang đến những chuyên luận đặc sắc bên cạnh những thông tin cập nhật về sử dụng thuốc trên trẻ em. Giám sát tuân thủ sử dụng kháng sinh. Là lực lượng hỗ trợ đắc lực cho ban quản lý sử dụng kháng sinh của bệnh viện, bộ phận dược lâm sàng đã đề xuất triển khai nhiều hoạt động nhằm nâng cao nhận thức và tuân thủ của các bác sĩ về sử dụng kháng sinh. Các hoạt động bước đầu đạt kết quả và là tiền đề cho các hoạt động mở rộng trên quy mô toàn bệnh viện. Thử nghiệm lâm sàng.
Khoa dược là nơi giúp bảo quản, cấp phát các thuốc thử nghiệm lâm sàng, đảm bảo các tiêu chuẩn nghiêm ngặt trong quy trình thử nghiệm các thuốc. Đi buồng, hội trần và theo dõi nồng độ thuốc trong máu. Dược sĩ lâm sàng tham gia đi buồng và trao đổi chuyên môn với các bác sĩ, đặc biệt tại các khoa điều trị tích cực. Sau khi đã xây dựng quy trình và triển khai theo dõi nồng độ thuốc trong máu với các thuốc có khoảng điều trị hẹp, dược sĩ lâm sàng tiến hành theo dõi sát sao người bệnh, phối hợp với các bác sĩ trong việc hiệu chỉnh liều. Đào tạo sinh hoạt khoa học. Khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương là một cơ sở đào tạo dược bệnh viện cho các trường đại học. Mỗi năm đón tiếp các đoàn sinh viên, học viên đến học tập, trao đổi. Các dược sĩ lâm sàng tham gia vào công tác đào tạo của bệnh viện, báo cáo trong các buổi giao ban chuyên đề. Hàng tháng, các dược sĩ lâm sàng được phân công báo cáo, trình bày trong các buổi sinh hoạt chuyên môn. Các dược sĩ lâm sàng cũng tham gia và báo cáo trong các hội nghị trong nước và quốc tế. Những cố gắng, nỗ lực không ngừng nghỉ của khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương trong suốt những năm qua đã được ghi nhận, thể hiện qua những bằng khen do Bộ trưởng Bộ Y tế trao tặng vào các năm 2018, 2019. Năm 2020, khoa dược vinh dự được chứng nhận là đơn vị đạt tiêu chuẩn chất lượng ISO 9001/2015. Xây dựng một môi trường làm việc chuyên nghiệp và trở thành một cơ sở đào tạo thực hành dược bệnh viện là mục tiêu phát triển của khoa dược chúng tôi. Với cơ sở xây mới hiện đại, chúng tôi có được một hệ thống kho bảo quản thuốc đảm bảo chất lượng và đạt thực hành bảo quản thuốc tốt. Đặc biệt là chúng tôi có hệ thống phòng pha chế thuốc tiêm truyền, bao gồm cả các thuốc gây độc tế bào, đặc biệt là dung dịch dinh dưỡng đường tĩnh mạch chuyên biệt cho trẻ, được pha chế trong phòng sạch, đáp ứng theo tiêu chuẩn dược điển Mỹ. Các hoạt động dược lâm sàng thì chúng tôi cũng đang phát triển cả về chiều sâu lẫn chiều rộng với đội ngũ dược sĩ lâm sàng trẻ, năng động và nhiệt huyết. Tất cả các hoạt động dược của bệnh viện đều được xây dựng, phát triển theo cái tiêu chuẩn cao nhất, trên cơ sở là tham khảo các hoạt động như các hướng dẫn hay là quy trình của các bệnh viện nhi khoa quốc tế mà chúng tôi đã tham quan học tập. Nhờ vậy, khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương đã là điểm đến của rất nhiều các dược sĩ, các bệnh viện tỉnh, các bệnh viện tuyến dưới lên tham quan và học tập về các hoạt động dược. Khoa dược cũng là đối tác nhận sinh viên năm cuối của trường Đại dược Hà Nội đến thực tập về dược lâm sàng, pha chế thuốc và các hoạt động dược bệnh viện khác. Hiện nay thì chúng tôi đã xây dựng xong cái chương trình đào tạo liên tục về dược lâm sàng nhi khoa cho các dược sĩ công tác tại các bệnh viện mà đặc biệt là có chuyên khoa nhi đến học tập. Và sắp tới đây chúng tôi cũng sẽ xây dựng các khóa đào tạo liên tục về pha chế thuốc, đặc biệt là pha chế thuốc độc cũng như là pha chế dịch dinh dưỡng đường tĩnh mạch dùng cho nhi khoa. Chúng tôi luôn tự hào là được làm việc tại một cái cơ sở chất như Bệnh viện Nhi Trung ương, và đặc biệt là luôn nhận được sự quan tâm, tin tưởng của lãnh đạo bệnh viện. Và nhờ đó thì chúng tôi luôn tự tin sẽ phát triển khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương đúng với vai trò, nhiệm vụ của bệnh viện chuyên khoa nhi tuyến cuối. Với sự đầu tư, quan tâm chú trọng từ ban lãnh đạo bệnh viện cùng một tập thể nhân viên trẻ trung, đoàn kết, khoa dược Bệnh viện Nhi Trung ương sẽ tiếp tục cố gắng phát triển, kế thừa và phát huy truyền thống anh hùng, đóng góp vào sứ mạng đưa bệnh viện trở thành bệnh viện nhi khoa tốt nhất Việt Nam và là một trong 3 bệnh viện hàng đầu khu vực Đông Nam Á trong lĩnh vực nhi khoa.